Jack Peekaboo, wrap one home. What is that? So we have 50 minutes to kill, so we're gonna explore the airport. Let's see where we can go. First of all, the Christmas tree right here is so beautiful. I will bring this one home. You like it? Our grandmother's coming. Thấy bà ngoại, thấy rồi. Thấy rồi. My grandmother. Xe chưa? Có cho ra chút đi. Wait, with the elevator, right? Okay. Thích ra chút. Rắn. Bắt chịch. Tội nó rơi. Ngoại cũng đội vậy. Trời đất ơi, con có thấy ngoại nó ủ bà này sao? Tự nhiên nó đâu đội khăn lên trời. Mẹ mày mua cái áo không có nón. Trời ơi. Đưa tiền cho nó chị ngoại. Rồi. Merry Christmas. I celebrate Christmas one day late after my grandmother just arrived yesterday, the 25th. So today the 26th. I want to open up this gift. Right, ngoại không này coi. I'm gonna open this one for my grandmother. Áp với khăn nữa. Ngoại coi đi nha. Nào đẹp không? Để đó đó trên cái họ này ăn tất cả đẹp không ngoại coi nè đẹp không ăn cục nào Để đó ngoài đó đừng cho ai hết. đó they have hot chocolate right here, so cool. Are they all hot? Yeah, Are they all hot? it's chocolate bar right here and hot chocolate right here. Cool, right? And in the middle? No, it's all random chocolate. Oh, no, it's cool. I love this one. Nice, huh? So I'm gonna leave here for my grandmother so she can Have chocolate. display so she can see and open whatever she wants. Thích mở gì mở nha. Ở sẽ làm chạy ta. Thì không mở vào Corina. Now I'm gonna open gift from Corina. Now you can lay the wall for your Có đưa grandma. cho mẹ mình chưa? She can't see. Cái này nè. Đó. Đó. Look, what is this? You try the stuff. Ideal kitchen, silicone utensil rest and trip pad. Đây for you. Don't squint. Don't quit. Yes, I like it. Cool, huh? See, it's simple, it's small, I love it. Oh my god. Every year. Corina calendar. Thank you, Corina. You should want this for your grandma so she can sleep. Look. Oh my god, look. Stainless steel cup. Is it pink? It's bubble. You give it to your grandma. Yeah. Wow. Yeah, your grandma can have that, yes. That's good for her. Yes. Ngoại có đi đẹp không ngoại? Yeah. Dạ, ngồi phía đẹp không ngoại hả? Bỏ nước nóng vô Của ai mua vậy? Yeah. Rồi đã tặng con uống thì uống rồi về. Rồi bên trong có bạn thủy nóng. Đẹp hả? Yeah. Give it for your grandma. Yeah. Có cái nữa. And this one, Corina. And this one. Nice, yeah. Look, just the tea box. Wow. Oh my god, I love this. And raspberry ganache, harvest apple spice, rum raisin, spice ginger plum, winter chai. Is it all tea? Oh, tea.
It's lovely. Oh my god. I like that one. It's all tea. I want to open one of these box. Okay, let's see one of these boxes how the chocolate look like. Rồi đưa vào ngoại cho không? Lấy đi. Cái ly ha. Ừ. Vậy tao bỏ rồi vô. Okay, but I'm so excited. All tea. Ta-da! You have chocolate from Belgium. All Belgian chocolates. Okay. Oh my god, look at this. That look. Quay phim chưa? Đang quay. Hả? Đang quay. Rồi nói chuyện sao? Nói chị chút nói. Để quay xong rồi nói. Không, bà ngoại nói chuyện đó. Nói sao đâu. Này, được không? Này, cái nào được. I never see. I all want to see what is inside. You never seen this one? No. No, now it's up. Avocado. So I think that's it. Merry Christmas, guys, and Happy New Year. My grandmother want one of this, Tao thương cái vàng vàng đó. and she left the gold thing. She asked me Give it to her. if I can find one for her. Rồi thử coi sao. Ồ, đẹp má. Chụp cái đi. Lấy đi, chụp cái. Khoan ra để coi chỗ nào. Đây, chụp như này. Để khoan để tao coi không? Tao coi kiến nè. Chụp một cái. Chụp cái đi. Khoan nha. Khoan nha, đừng có chụp cái Okay, kiến. rồi biết rồi. Đừng có chụp Chị cái này kiến chưa. nha. Do her business, you know. Để khoan coi cái chỗ nào. Okay, give me. I have to open. Where the wood box, Josh? The what? The wood box. Okay. Để cho mọi người. Ngoài sẽ để hợp này. I completely forgot. My boss gave it to me. Wait. Để không mày? Mình gõ hết. Hey, look at this one. My boss gave it to me. Wood with metallic engraved in it. Let's see how the chocolate in here. Phải có đẹp không? Mở ra vậy. Wow. Sang chảnh. Lớp. Hai lớp. Đẹp hả? Đó. We're all gonna be fat. Merry Christmas.